Xin chào tất cả các bạn yêu mến của Kuro. Đã lâu lắm rồi thì chúng ta mới lại được gặp nhau trong chuyên mục Tiêu điểm thức thần. Các bạn có yêu thích chương trình này không? Nếu có thì hãy nhấn vào nút like và nút đăng ký kênh cho Kuro để ủng hộ và để không bỏ lỡ những nội dung thú vị nha. Ngay bây giờ đã là mùa đấu 23 rồi, nhà phát hành đã có rất nhiều nâng cấp và bản cập nhật. Và để giúp cho các bạn có thêm nhiều thông tin tham khảo thì ngay bây giờ Kuro sẽ giới thiệu cho các bạn top 6 thức thần hỗ trợ tốt nhất mùa 23. Xin lưu ý với các bạn là mình sẽ lấy các tiêu chí như chỉ số buff, khả năng khống chế và độ tối ưu trong combat tổng để làm tiêu chí các bạn nha. Nào và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ở vị trí top 6, một cái tên rất hoa mỹ không ai khác chính là Hana, hay còn được gọi là Hoa Điểu Quyển. Sau khi được rework các chiêu thức thì giờ đây Hana đang là một SP cực kỳ ngon, xứng đáng để các bạn dùng nha. Hana là một trợ thủ pháp sư có khả năng hồi phục và gây sát thương phép. Các chỉ số buff và khống chế đều là cấp A. Với nội tại hương thơm, Hana liên tục hình thành khu vực hương thơm xung quanh mình. Nếu kẻ địch trong phạm vi bị trúng đòn thì sẽ bị thêm một tầng dấu ấn. Hana và thức thần phe mình đánh trúng kẻ địch mang dấu ấn thì khi đầy 5 tầng thì sẽ gây sát thương cho mục tiêu theo phần trăm máu tối đa và kèm theo hiệu ứng định thân 0,9 giây. Xin lưu ý là hiệu ứng này có thời gian hồi 8 giây cho cùng một mục tiêu. Chiêu 1, Quy Điểu, thi triển sát thương về hướng chỉ định, sau khi đánh trúng kẻ địch hoặc đến điểm cuối sẽ tản ra, gây sát thương và hiệu ứng giảm tốc cho kẻ địch trên đường đi. Phi Điểu kéo dài một khoảng thời gian rồi bay về phía Hana, gây sát thương và hiệu ứng giảm tốc cho kẻ địch trên đường. Chiêu 2, Hỏa Cảnh. Hana ẩn mình vào trong bức tranh, cung cấp khiên cho bản thân và thức thần phe mình có HP thấp nhất trong khu vực hương thơm, đồng thời thi triển Phi Điểu bay quanh mình, gây sát thương cho kẻ địch chạm phải. Trong thời gian duy trì kỹ năng sẽ liên tục tăng tốc chạy bản thân. Chiêu 3, Cánh Đồng Hoa, hồi HP cho bản thân và tất cả thức thần của phe ta trong phạm vi hương thơm. Mỗi khi Hana sử dụng kỹ năng để giảm tốc hoặc định thân thức thần phe địch thì kỹ năng này sẽ được cường hóa duy trì 4 giây, khiến cho lượng hồi phục máu sẽ tăng gấp 100% và cấp thêm hiệu ứng tăng tốc giảm dần. Chiêu 4, Tiếng Chim Trong Gió, tạo ra khu vực đầy hoa ở vị trí chỉ định. Sau thời gian sẽ thu hút tất cả kẻ địch trong khu vực đầy hoa về phía trung tâm, gây sát thương phép và hiệu ứng giảm tốc. Với bộ kỹ năng sau khi rework đã làm cho Hana có hiệu suất rất tốt để làm tròn vai trò SP, với khả năng búp giáp hồi máu chủ động cùng với khả năng gây khống chế liên tục bởi nội tại. Hana rất thích hợp với các xạ thủ bắn liên tục như Jin, Yoko, Miketsu. Đặc biệt trong các cuộc combat tổng thì ulti của Hana rất có lợi vì tầm chiêu diện rộng, có khả năng gây khống chế tập thể, khả năng hồi máu tập thể ở chiêu 3 nên đồng đội càng đứng gần sẽ càng có lợi thế. Ở vị trí top 5 này, Kuro xin phép giới thiệu với các bạn thức thần Hako Shoujo, hay còn gọi là Hạp Trung Thiếu Nữ, gọi tắt là Hạp các bạn nhé. Hạp định vị là trợ thủ với đặc chưởng là cấu rỉa và khống chế. Các chỉ số của Hạp không quá nổi bật, chỉ là khống chế và buff cấp A. Tuy nhiên nếu bạn là một SP chính hiệu thì không nên bỏ qua bộ kỹ năng thú vị của nàng nhé. Nội tại trân trọng, khi Hạp và thức thần phe ta ở gần là phép sẽ nhận được khiên, hiệu ứng này có 8 giây hồi với mỗi mục tiêu. Chiêu 1, Ánh Sáng, thi triển Bảo Châu về phía chỉ định, gây sát thương đồng thời thêm ký hiệu ánh sáng cho kẻ địch trong phạm vi. Ký hiệu ánh sáng sẽ kèm hiệu ứng giảm tốc, nếu thức thần phe ta đánh trúng kẻ địch có ký hiệu ánh sáng thì sẽ được hồi phục thêm máu. Chiêu 2, Giật Thái, ném một vũ linh về phía chỉ định, tạo nối dây bản thân vào một thức thần phe địch bị đánh trúng, gây sát thương phép liên tục. Hiệu ứng giảm tốc, nếu thời gian liên kết đạt 1,8 giây thì sẽ mê hoặc mục tiêu, khiến nó rơi vào trạng thái si mê. Chiêu 3, Hồi Mộng, đánh dấu HP bản thân, nhận boost tốc chạy tối đa 40%. Nếu chưa bị phong ấn sau khi hiệu ứng kết thúc thì sẽ hồi phục một phần HP bằng tối đa 60% sát thương đã chịu phải. Chiêu cuối, Hộp Thu Thập, hút một thức thần phe ta hoặc thức thần phe địch ở trạng thái si mê vào trong hộp. Nếu thu thập thức thần phe địch thì tốc chạy bản thân sẽ bị hạn chế. Sau một khoảng thời gian hoặc dùng lại lần nữa có thể thả mục tiêu về phía trước theo hướng chỉ định. Nếu mục tiêu là một thức thần phe địch thì sẽ gây thêm sát thương. Nếu mục tiêu là thức thần phe ta thì sẽ kèm thêm hiệu ứng búp khiên. Hạp Nữ là một trợ thủ thích hợp để đưa cùng các xạ thủ có sát thương kỹ năng, ví dụ như là Futakuchi, Yoko, Nekomata. Bởi vì khi dùng chiêu là các bạn sẽ được nhận một lớp giáp cùng với khả năng bảo kê tuyệt đối thì Hạp Nữ sẽ giúp cho đồng đội yên tâm hơn khi gặp nguy hiểm. Hoặc khả năng bắt cóc của nàng cũng rất tuyệt vời, có thể bắt cóc đối thủ mang về để đồng đội xử lý. Tuy nhiên điểm yếu của Hạp chính là không có chiêu khống chế cứng và người chơi phải có kỹ năng định hướng tốt nên sẽ hơi khó để bắt kẻ địch. Thế nên cho bé Hạp ở top 5 nha. Và dĩ nhiên rồi, top 4 sẽ xứng đáng dành cho Momo, hay còn gọi là Đào Hoa Yêu, gọi tắt là Đào. Sau khi được chỉnh sửa chiêu thức ở tuần vừa rồi thì giờ đây bé Đào của chúng ta đã xuất hiện khá trong danh sách cấm chọn khi đấu xếp hạng.
Cụ thể là nhà phát hành đã chỉnh sửa lại chiêu 3, giờ đây đã có thể gây khống chế cứng lên đến 1,8 giây. Trong khi đó lại còn có thể gây thêm nhiều sát thương phép hơn nữa nên khá là ngon đó nha. Điểm sơ qua vị thức thần này thì khả năng búp cấp S, còn lại thì các chỉ số khác cũng không có quá mấy ấn tượng. Tuy nhiên, điều đặc biệt chính là nằm ở chiều cuối các bạn nha. Nội tại, hương hoa, cứ cách một khoảng thời gian Momo sẽ nhận một bông hoa đào, tối đa là 3 bông hoa. Khi thi triển kỹ năng sẽ tiêu hao một bông hoa đào giúp hồi phục điểm máu cho bản thân và tức thần Pheta xung quanh có lượng máu thấp nhất. Chiêu 1, Momo thêm một cánh hoa, gọi là cánh hoa trị liệu cho tức thần Pheta được chỉ định. Khi đó Momo có thể gây sát thương cho tức thần phe địch để tăng lượng trị liệu cuối cùng cho cánh hoa trị liệu, tối đa cộng dồn được 9 tầng. Chiêu 2, triệu hồi hoa đào về một phía chỉ định, kẻ địch trong phạm vi sẽ bị tấn công bởi 5 cánh hoa đào và kèm theo hiệu ứng giảm tốc tối đa tới 16%. Chiêu 3, thi triển hoa đào về phía chỉ định gây hiệu ứng định thân cho tức thần phe địch đầu tiên chúng phải là tối đa là 1,8 giây, đồng thời tạo ra liên kết giữa tức thần đó với tức thần cùng phe đứng gần nhất. Nếu liên kết bị cắt đứt trong một khoảng thời gian sẽ gây sát thương cho địch, đồng thời gây hiệu ứng định thân cho tức thần liên kết còn lại. Liên kết sẽ bị đứt sau khi vượt quá cự ly nhất định. Chiêu 4, tạo một kết giới tại vị trí chỉ định. Nếu có đồng đội trong kết giới bị phong ấn thì sẽ được hồi sinh lại tối đa 2 lần và được một lượng máu nhất định. Momo đang là một SB có hiệu suất chiến đấu tốt ở thời điểm hiện tại bởi vì khả năng buff của Momo là khá tốt. Đặc biệt ulti có thể dùng để cứu nguy đồng đội trong các trận combat tổng. Đồng thời Momo khắc chế rất tốt các tướng như Moba, Momiji nên đồng đội rất yên tâm khi combat. Nếu dùng ulti tích hợp thì có thể câu được khá nhiều chiêu thức của team địch mà không lo sợ chết. Vì thế Kuro sẽ để Momo ở vị trí thứ 4 này nha các bạn. Và chúng ta sẽ đến với top 3 của danh sách lần này, chính là thức thần Tenzo Kudari Thiên Tĩnh Hạ, hay còn gọi là nhà hoặc giếng nha các bạn. Một trợ thủ rất được ưa chuộng trong các giải đấu và đánh xếp hạng. Các chỉ số tầm trung như búp cấp S, khống chế và sinh tồn cấp B. Thiên Tĩnh Hạ sở hữu một kỹ năng rất đặc biệt có thể hỗ trợ đồng đội rất tốt trong combat tổng. Nội tại dao vọng, cứ cách một khoảng thời gian Tenzo Kudari thi triển kỹ năng đánh trúng tức thần phe địch thì sẽ gây thêm sát thương, đồng thời lấy tức thần này làm trung tâm cung cấp tầm nhìn trên cao trong phạm vi nhất định. Tức thần phe bạn di chuyển về hướng tức thần phe địch để lộ tầm nhìn thì sẽ nhận búp tốc chạy 30%. Chiêu 1, ném đá, thi triển đòn sát thương về hướng chỉ định trong khu vực đá rơi xuống. Nếu có đơn vị hoặc địa hình bất kỳ, đá sẽ nảy hướng được ném ra, tối đa đẩy đến 2 lần. Mỗi lần nảy đều mở rộng phạm vi sát thương của đá và thêm hiệu ứng giảm tốc có thể cộng dồn cho cái địch trúng phải. Chiêu 2, hẹn ước, đặt một mắt quan sát tại vị trí lựa chọn, có thể cung cấp tầm nhìn phạm vi nhỏ. Thi triển kỹ năng lần nữa, mắt quan sát sẽ lựa chọn hướng trung tâm, thi triển trận trùng phùng. Sau một khoảng thời gian ngắn sẽ gây cho kẻ địch trong trận sát thương và thêm hiệu ứng mê hoặc tối đa 1,3 giây. Chiêu 3, vui mừng, thêm dấu ấn vui mừng cho tức thần phe bạn đã chọn. Một phần sát thương mà tức thần phe bạn mang theo dấu ấn này chịu phải sẽ được trì hoãn tổng kết đến khi dấu ấn biến mất. Việc tổng kết sát thương sẽ không khiến tức thần bị phong ấn. Trong thời gian dấu ấn vui mừng duy trì, nếu tồn tại sát thương đang trì hoãn tổng kết, đồng thời khi tức thần phe bạn mang dấu ấn gây sát thương cho tức thần phe địch thì sẽ hồi phục được một lượng máu. Chiêu 4, nhà yêu quái, tạo một căn nhà nhỏ về phía chỉ định. Các thức thần đồng đội có thể trú ẩn vào bên trong ngôi nhà và miễn dịch mọi sát thương. Sau đó có thể di chuyển ra bên ngoài theo hướng chỉ định và nhận được một lượng giáp. Với các chiêu thức kể trên thì Thiên Tĩnh Hạ sẽ thích hợp với lối chơi cấu rỉa và ép đường, đặc biệt dùng ulti để băng trụ tiêu diệt kẻ địch cũng là một lựa chọn không tồi. Ngoài ra, các chiêu thức tầm xa có thể dùng để kiểm tra các bụi cỏ, tạo tầm nhìn cho đồng đội. Vì thế các bạn hãy thử ngay vị thức thần này nha. Và tôi dám cá là thức thần sau đây rất xứng đáng ở top 2 của bảng xếp hạng này, không ai khác chính là thức thần Yamao Sagi, hay còn gọi là Sơn Thố. Đợt rework cực lớn vừa rồi đã đem lại khả năng bảo kê của Thố lên một tầm cao mới. Tuy nhiên có bị giảm sức mạnh đôi chút ở thời điểm hiện tại nhưng vẫn không đáng kể các bạn à. Giờ đây Thố đã có thêm khả năng khống chế định thân, tăng cường sát thương ở chiêu 2, búp giáp siêu dày ở chiêu 3 và ulti có thể vừa di chuyển vừa bắn. Phải nói là khi đi đường mà gặp Thố thì tôi còn vô cùng e ngại nữa đó các bạn. Trong các trận đấu xếp hạng thì cũng đã có những lượt cấm chọn dành cho em Thố của chúng ta. Điểm sơ qua các chỉ số của Thố, có búp giáp cấp A này, khống chế cấp A. Thố là SB chuyên về búp tốc chạy và giáp nha các bạn. Nội tại đẹp công lý, sau khi thi triển 2 lần kỹ năng thì sẽ đầy thanh nội tại, cái thanh màu vàng vàng này nè các bạn. Thì lần thi triển kỹ năng thứ 3 sẽ được cường hóa hiệu ứng. Chiêu 1 bị động Hola Hola. Mỗi lần dùng kỹ năng sẽ búp tốc chạy cho đồng đội và bản thân tối đa 22,5%. Ngoài ra, đòn đánh thường đầu tiên với tức thần phe địch sẽ gây thêm sát thương phép và hiệu ứng giảm tốc tối đa 70%. Chiêu 2, nghe lời bắn một đòn sát thương về phía chỉ định. Đòn này có khả năng xuyên thấu qua nhiều kẻ địch.
gây sát thương phép và giảm tốc 40%. Đặc biệt trong trạng thái cường hóa sẽ gây thêm sát thương phép và hiệu ứng khống chế định thân lên đến 1 giây. Chiêu 3 tặng chúc phúc, tạo khiên cho đồng đội và bản thân theo phần trăm phép thuật và 3% máu tối đa. Đặc biệt ở trạng thái cường hóa sẽ tăng lượng khiên lên khoảng từ 2 đến 3 lần bình thường tùy theo các bạn lên đồ. Chiêu 4 vòng may mắn, bắn đòn sát thương về phía chỉ định gây sát thương và biến kẻ địch trúng phải thành người giấy vô hại. Thời gian khống chế tối đa đạt 1,8 giây. Các bạn thấy đó, sau khi rework thì em Thố bỗng chốc đã trở thành một ngôi sao sáng chói trong làng hỗ trợ. Chiêu thức thì dễ chơi mà lại còn diện rộng, búp chiêu không trượt phát nào luôn. Thố rất thích hợp trong combat tổng và cả combat lẻ. Bởi khả năng búp giáp dày, khả năng gây khống chế cực lâu và có thêm cả búp tốc chạy nữa thì đây phải nói là một tuyệt phẩm SB mà các bạn không nên bỏ qua nhé. Hola, cho nên bé Thố sẽ được xếp vị trí số 2 là điều hoàn toàn thuyết phục. Và dĩ nhiên rồi, top 1 sẽ không làm các bạn thất vọng đâu, liên tục đứng trong top tier các thức thần SB từ Global cho đến server Trung Quốc. Kuro dõng dạc gọi tên em trùng sư Mushishi để giới thiệu với các bà con cô bác. Gì, cái gì cũng có, phải nói rằng đây là một SB có đầy đủ tất cả mọi thứ từ búp máu, búp giáp, búp tốc chạy, có luôn định thân, có luôn đánh bay, có luôn cả giảm tốc. Và đặc biệt là còn có cả miễn khống chế nữa. Tôi không biết phải gọi là cái gì nữa các bạn ạ. Tiệm tạp hóa trợ thủ chăng? Thật là không công bằng cho một bạn nữ Canada nào đó luôn áo ước mình trở thành SB. Điểm sơ qua bị thức thần này ta thấy được điểm nổi trội nhất là khả năng sinh tồn cấp S, búp và khống chế chỉ ở cấp B mà thôi, ấy vậy mà luôn nằm trong top 1 với đáng sợ. Nội tại mộng hóa bướm ở trạng thái mộng điệp, chính là lúc nhập vào đồng đội đó các bạn thì điểm HP thêm của bản thân sẽ chuyển hóa thành điểm phép thuật theo tỷ lệ nhất định. Và ngược lại ở trạng thái bản ngã, tức là lúc xuất hiện nguyên hình thì điểm phép thuật sẽ chuyển ngược lại thành điểm HP theo tỷ lệ nhất định. Các kỹ năng 1, 2 và 3 của trùng sư đều có 2 hình thái riêng biệt. Chiêu 1 hình thái kén ngủ, trùng sư bám lên một đồng đội được chỉ định và vào trạng thái mộng điệp. Trong trạng thái này sẽ không thể đánh thường, không bị chọn trúng và không thể dùng phép bổ trợ tốc biến. Hình thái kinh trập, trùng sư giải trừ trạng thái mộng điệp, hiện nguyên hình. Các bạn lưu ý là nó có một cái thanh nội tại cường hóa màu vàng với thanh mana, thì trong lúc được cường hóa sẽ gây đánh bay kẻ địch khi đáp xuống. Chiêu 2 trạng thái quy điệp, tức là các bạn dùng chiêu sẽ điều khiển trùng sư bay sao cho chạm vào người kẻ địch sẽ gây giảm tốc và sát thương phép. Đồng thời khi quay về sẽ hồi máu cho đồng đội. Đặc biệt khi đang bay có thể dùng chiêu 1 kinh chập để gây sát thương thêm theo hướng chỉ định. Nôm na là các bạn sẽ dùng chiêu 2 để bay rồi sau đó dùng chiêu 1 để tấn công. Trạng thái xuyên hoa, tức là ở trạng thái hiện nguyên hình. Mình không biết là tại sao nghĩ lắm cái tên để làm gì không biết. Trùng sư sẽ lướt về hướng chỉ định, để lại một vệt phấn hoa gây sát thương phép theo phần trăm máu và hiệu ứng định thân trong 1 giây. Combo thường thấy là sẽ dùng chiêu 1 tấn công đánh bay rồi sau đó lướt ngược về và thế là chúng ta được khống chế được 2 lần. Chiêu 3 trạng thái khiên điệp, trùng sư búp giáp và tốc chạy cho đồng đội đang bám vào. Ở trạng thái trùng chi vũ, tức là hiện nguyên hình, trùng sẽ tự tạo một lớp khiên và tăng tốc chạy đến 40%. Đồng thời nếu chạm phải kẻ địch sẽ gây sát thương phép theo phần trăm máu và giảm tốc. Mỗi đơn vị địch chạm phải thì sẽ tăng thêm lượng khiên cho ả ta. Nôm na là sẽ hóa thân tạm thời thành cái bao cát mini di động. Chiêu 4 chiêu này thì không có hình thái nhưng bá đạo nhất chính là giải trừ mọi hiệu ứng tiêu cực và liên tục cung cấp 30% tốc chạy cho đồng đội trong vòng 5 giây. Đấy, các bạn thấy chưa, sở hữu bộ kỹ năng bá đạo như vậy thì không đứng top bảng xếp hạng mới là lạ. Nếu xét ở trình độ chơi ổn định thì các bạn đại thần sẽ rất biết cách kết hợp với nhau, tạo ra một bộ đôi cực kỳ ăn ý song kiếm hợp bích. Nhưng với một điểm trừ nho nhỏ là trong combat tổng thì trùng sư chỉ dùng được mỗi chiêu ulti là có tính búp diện rộng. Còn lại các chiêu thức búp đơn mục tiêu, các bạn sử dụng nhớ lưu ý điều này nha. Lối chơi của trùng sư sẽ thiên về cấu rỉa và khống chế tầm gần. Nếu cao tay bạn cũng có thể dùng để check bụi cỏ cũng rất là tốt. Sơ thế thôi thì cũng đã đủ dẫn chứng thuyết phục các bạn cho Mushishi ở vị trí top 1 rồi phải không? Và vừa rồi là Kuro đã tổng hợp cho các bạn top 6 thức thần hỗ trợ cực tốt trong mùa 23 tính đến thời điểm hiện tại. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Kuro có bỏ lỡ điều gì không? Nếu có thì các bạn hãy bình luận phía dưới cho mình và các bạn khác cùng học hỏi thêm với nha. Và Kuro mong rằng các bạn đã xem đến giây phút này sẽ không tiếc cho Kuro một lượt đăng ký kênh và lượt like video để giúp mình có thêm động lực nha. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video tiếp theo.